những khoảnh khắc dễ thương và tương tác ngầm của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải sau sân khấu được tiết lộ. Đằng sau những màn tương tác vui nhộn giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải là khát khao của khán giả hiện đại về sự chân thực ở những người nổi tiếng, những chi tiết không hoàn hảo nhưng lại xúc động hơn cả những nhân vật cầu kỳ, giống như những màn ăn mừng đáng yêu của Messi hay những bước nhảy vụng về của Curry. Họ dùng sự hồn nhiên của trẻ thơ để thoát khỏi áp lực công việc, mang đến cho người hâm mộ những khoảnh khắc thư giãn giữa cuộc sống bộn bề. Đây không chỉ là giải trí, đó là một nghi thức ngầm để người hiện đại chống lại nỗi lo âu. Nói về Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, đừng vội đảo mắt, họ không phải chỉ là những chiếc bình giả vờ đáng yêu. Nhìn chương trình tạp kỹ kia kìa, Đàm Tùng Vận nhẹ nhàng xoay cổ, hai tay tạo hình trái tim, lập tức khiến không khí hiện trường sôi động hẳn lên. Cư dân mạng lập tức phấn khích, cuộc chiến ai dễ thương hơn gần như bùng nổ. Cùng lúc đó, Hứa Khải đang vui vẻ thoát khỏi căn phòng, làm đủ mọi kiểu biểu cảm và hành động ngộ nghĩnh như một chú Pikachu trưởng thành, biến sự căng thẳng và phấn khích thành một cỗ máy tạo ra niềm vui. Hãy tưởng tượng nếu cảnh này được chuyển đến một đấu trường thể thao, nó sẽ giống như hai đội ở vòng bán kết đột nhiên bắt đầu chơi khăm nhau để chọc cười. Trận đấu vẫn sẽ căng thẳng, nhưng khán giả sẽ thấy thích thú. Điều này khiến tôi tự hỏi, tại sao hai người ban đầu không có điểm chung nào lại được cư dân mạng ca ngợi là tri kỷ, chỉ vì một vài hành động hài hước? Có đẹp trai trên mạng không? Thói quen hoàn hảo, không hề hời hợt như vậy. Trên thực tế, có một bí mật nhỏ đằng sau điều này về ngành công nghiệp giải trí hiện đại và tâm lý của khán giả chúng ta. Những khán giả không còn hài lòng với vẻ ngoài tươi sáng và xinh đẹp của các ngôi sao nữa mà thích đào sâu vào những chi tiết không hoàn hảo, thực tế và có phần non nớt của họ. Những khuyết điểm này quyến rũ hơn bộ lọc vì chúng nhắc nhở mọi người, này, chúng ta cũng là con người, chúng ta có điểm yếu và chúng ta cần hít thở. Lấy Đàm Tùng Vận làm ví dụ, cô ấy đã nhảy từ phim cổ trang sang phim cổ trang. Trông cô ấy như một nữ thần đoan trang, nhưng nét trẻ con thỉnh thoảng lại bộc lộ mới là điều khiến cô ấy cảm động nhất. Trong một buổi diễn, cô ấy vô tư nghịch tóc và chớp mắt cho dễ thương. Sự chân thành giản dị của cô ấy thật sự choáng ngợp, như thể cô ấy đang nói với khán giả rằng tôi chỉ là một cô gái bình thường, đôi khi hơi ngốc nghếch. Cảm giác này giống như khi Messi chơi bóng đá, anh ấy rất nghiêm túc, nhưng khi ăn mừng bàn thắng, anh ấy lại nhảy lên rất dễ thương, khiến bạn cảm thấy gần gũi với anh ấy. Đừng quá nghiêm túc, hãy bớt kiêu ngạo đi, con người vốn là như vậy. Đối với Hứa Khải, màn trình diễn của anh trong chương trình tạp kỹ có thể được miêu tả như phiên bản trưởng thành của Pikachu. Ngôn ngữ cơ thể cường điệu của anh ta không phải để ai nhìn thấy mà là cách để anh ta tự chế giễu bản thân và giải tỏa căng thẳng. Trong bối cảnh xã hội ngày nay với cường độ làm việc cao và áp lực lớn, hầu hết người lớn đều ôm mối hận, nhưng anh ấy có thể dùng sự hoài nghi để che đậy những khó khăn trong nghề nghiệp và mang lại niềm vui cho người hâm mộ. Tương tự, ngoài khả năng ném bóng chính xác, siêu sao NBA người Mỹ Stephen Curry còn thích thể hiện những động tác nhảy vụng về hoặc trêu chọc đồng đội để giải tỏa căng thẳng và gần gũi hơn với người hâm mộ. Trên thực tế, cả trong thế giới giải trí và thể thao đều như vậy, chiến thắng không chỉ là chiến thắng trong trò chơi, mà còn là sống một cuộc sống thoải mái. Khi xem lại những video họ cố gắng học hình trái tim và những cử chỉ nhỏ của nhau, bạn sẽ thấy rằng họ không có vẻ như đang cố gắng dành sự chú ý, mà giống như đang hoàn thành một nghi lễ ngầm hơn. Đây không chỉ là một sự tương tác đơn giản mà là một tình bạn hoặc sự cộng hưởng tâm linh đang âm thầm phát triển. Theo nghiên cứu tâm lý xã hội, ngôn ngữ cơ thể có cùng tần số sẽ tăng cường sự tin tưởng. Vì vậy, dù được thể hiện thế nào đi nữa thì cũng không thể ngăn cản người hâm mộ theo đuổi bộ phim truyền hình nhỏ ấm lòng này. Tất nhiên, luôn có những người dội gáo nước lạnh vào chương trình, cho rằng đây là màn thể hiện tình cảm được ekip hậu trường lên kế hoạch kỹ lưỡng. Nhưng chúng ta không thể hoàn toàn phủ nhận việc thể hiện cảm xúc, đúng không? Cho dù là giả thì vẫn có phần sự thật trong đó. Nếu ngay cả những biểu hiện tinh tế của nhân loại này cũng bị coi là trò hề thì chúng ta còn có thể tin vào điều gì nữa? Liệu có thể chỉ nhìn chằm chằm vào mặt nạ trên màn hình và đoán mò không? Một điểm rất quan trọng nữa là thế giới hiện nay đang phát triển nhanh chóng, mọi người đều chịu áp lực rất lớn và nhu cầu về nội dung vui vẻ, nhẹ nhàng tăng vọt. Vì vậy các diễn viên phải lên mạng để thể hiện sự hài hước chân thực hơn và thậm chí là hài hước giống chú hề để thu hút sự chú ý. Những dấu hiệu tương tự có thể thấy ở huyền thoại quần vợt Roger Federer ngã trong lúc tập luyện và nói đùa sau trận đấu. Điều này đã đưa anh đến gần hơn với người hâm mộ. Khi bóng đen của dịch bệnh vẫn chưa tan biến, những khoảnh khắc ấm áp như thế này càng thêm quý giá. Nó không chỉ phản ánh việc người của công chúng gánh vác một phần trách nhiệm xã hội, mà còn phản ánh những thay đổi mới trong cấu trúc gia đình hiện đại và môi trường dư luận. Nếu bạn đào sâu hơn vào những xung đột văn hóa đằng sau điều này, bạn sẽ thấy rằng các giá trị truyền thống nhấn mạnh sự kiềm chế, trong khi những người trẻ sành điệu lại ủng hộ quyền tự do ngôn luận và sự va chạm giữa hai bên không ngừng leo thang. Ví dụ,
Tư duy truyền thống của người Trung Quốc nhấn mạnh rằng một người đàn ông thực thụ phải chịu trách nhiệm, nhưng thế hệ mới lại muốn thể hiện bản thân và không sợ mắc lỗi. Khi hai xu hướng này kết hợp với nhau, rất dễ tạo ra xung đột nhưng cũng tạo ra nhiều khả năng hơn. Tuy nhiên, phương tiện truyền thông và công chúng không nên lúc nào cũng dùng kính lúp để đập vỡ bong bóng mà nên khoan dung hơn. Xét cho cùng, những nỗ lực sáng tạo hơn sẽ làm cho câu chuyện phong phú và hấp dẫn hơn, nếu không thì sẽ chỉ có những lời sáo rỗng cũ rích. Nói về tương lai, tôi thực sự mong đợi hai người họ tiếp tục đột phá bản thân và tiến xa hơn nữa với các tác phẩm và sức hút cá nhân của họ. Hai người này lén lút học làm dễ thương à? Gần đây, cư dân mạng đã đào mộ lại khoảnh khắc ngọt ngào xa cách nổi tiếng của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, và họ đã tìm được một điểm ngọt ngào mới. Hãy bắt đầu với cô em gái Đàm Tùng Vận của chúng ta. Điệu nhảy nhóm nhạc nữ của em ấy thật sự rất nhẹ nhàng, vòng eo uốn lượn, mái tóc bay phấp phới và không khí tràn ngập hương đào ngọt ngào. Thật lòng mà nói, em ấy ngày càng nữ tính hơn. Từ cảnh canh trong The Best of US đến bây giờ, từng động tác của em ấy đều tràn ngập sự đáng yêu, một quả đào người, đích thực, không chịu kém cạnh. Hứa Khải cũng thể hiện sự đáng yêu của mình trong Escape the Room. Nhìn anh ấy vặn cổ bắt chước dáng đi của chim cánh cụt, trông như mèo bị dẫm lên đuôi vậy. Ấy vậy mà anh ấy lại nhìn thẳng vào máy ảnh với vẻ mặt ngây thơ. Sự tương phản đáng yêu này ngay lập tức khiến cộng đồng mạng xôn xao. Hứa Khải, tỉnh lại đi. Anh là diễn viên chuyên nghiệp đóng vai CEO bá đạo, cao 188cm. Điều tuyệt vời nhất chính là màn khẩu chiến, tạo hình trái tim. Đàm Tùng Vận giơ những ngón tay mũm mĩm của mình lên tạo hình trái tim trên trường quay, và Hứa Khải ngay lập tức tạo dáng trái tim nhân thịt y hệt trong chương trình tạp kỹ. Cư dân mạng bình luận, trái tim này tròn đến mức có thể nặn thành bánh bao gạo nếp, và tôi đề nghị họ mở một lớp tạo hình trái tim, tôi sẽ tăng gấp đôi học phí. Thậm chí có người còn lục lại ảnh thảm đỏ từ lễ trao giải Starlight và nhận thấy cả hai đều nghiêng đầu hoàn hảo. Chẳng phải phản ứng hóa học này đã ăn sâu vào DNA của họ rồi sao? Nhưng rồi, ánh hào quang của You Are More Beautiful Than Starlight đã tắt từ lâu, nhưng những khoảnh khắc nhỏ bé sống động này vẫn còn đó như những viên kẹo ẩn giấu dưới đáy lò kẹo. Cái nhìn lại với chiếc ô giấy dầu trong bộ phim mới của Đàm Tùng Vận, hình bóng lạnh lùng của Hứa Khải từ phía sau vạch 3 điểm trên sân bóng rổ, chuyện gì chẳng phải là điểm nhấn trong ký ức tuổi trẻ của chúng ta. Thay vì chạy theo những tìm kiếm thịnh hành, sao không cất những mảnh ghép đáng yêu này vào con heo đất ký ức, và một ngày nào đó sẽ tìm lại. Ôi chao, hóa ra những vì sao chúng ta từng ngưỡng mộ đã lặng lẽ để lại những viên kẹo ngọt ngào nhất của chúng vào những khe hở của thời gian. Tất nhiên, thị trường trong nước rất đặc thù, chúng ta phải tìm ra con đường phù hợp dựa trên điều kiện quốc gia, nếu không, sớm muộn gì chúng ta cũng sẽ thất bại nếu bắt chước mô hình nước ngoài. Sự kiện từ thiện bóng rổ năm nay, nơi James và góa phụ Vanessa của Kobe tưởng nhớ nhau trên cùng một sân khấu, là một ví dụ điển hình. Mối liên kết thực sự vượt xa màn ảnh và là sự giàu có tích lũy được thông qua trải nghiệm sống, và những sự kết hợp mới như Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Dù hiện tại chỉ là tương tác hời hợt, nhưng biết đâu trong tương lai họ có thể tạo nên những cốt truyện phức tạp và đầy màu sắc, bởi vì hiện thực luôn hoang dã hơn trí tưởng tượng của biên kịch. Cuối cùng, khi nói đến điều đó, một người vặn cổ và người kia tạo hình trái tim bằng tay vượt lên trên sự phức tạp, ít nhất cũng cho thấy rằng ai đó đang cố gắng tìm kiếm quy tắc hạnh phúc của riêng mình, và đối với chúng ta, những người chứng kiến được tận hưởng thêm vài giây hạnh phúc như thế này cũng chính là niềm hạnh phúc nhỏ nhoi mà cuộc sống nên có. Bạn nghĩ sao?